Kính chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 15 tháng 4 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin nhận định thị trường mít Thái và mít Indo lá bầu mới nhất. Trong bối cảnh thị trường nông sản đang nhiều biến động, việc cập nhật kịp thời sẽ giúp bà con chủ động hơn trong sản xuất và tiêu thụ. Dưới góc nhìn chuyên môn, thị trường mít hiện đang rơi vào giai đoạn khó khăn hiếm gặp, với mặt bằng giá duy trì ở mức thấp kéo dài trong nhiều tuần liên tiếp. Đây không còn là biến động ngắn hạn, mà là dấu hiệu của một chu kỳ suy giảm có tính hệ thống. Nguyên nhân trước hết đến từ yếu tố chi phí. Giá xăng dầu và vận chuyển tăng cao đã làm đội chi phí đầu vào, buộc doanh nghiệp phải siết chặt thu mua và giảm giá thành sản phẩm. Bên cạnh đó, hoạt động xuất khẩu chưa thông suốt cũng là điểm nghẽn lớn. Tình trạng ùn ứ tại cửa khẩu khiến lượng hàng tồn tăng lên, làm gián đoạn dòng chảy tiêu thụ. Đáng chú ý, thị trường Trung Quốc, đầu ra chủ lực, đang ghi nhận sức mua chậm rõ rệt. Không chỉ mít, mà nhiều mặt hàng trái cây khác như sầu riêng hay xoài cũng đang gặp tình trạng tiêu thụ yếu và bị dội chợ. Ở thị trường nội địa, sức mua cũng không khả quan hơn. Các kênh phân phối bán lẻ tiêu thụ chậm, khiến áp lực tồn hàng tiếp tục dồn ngược về phía vựa và nhà vườn. Trong bối cảnh đó, giá mít Thái và mít Indo lá bầu đồng loạt giảm sâu và duy trì ở vùng thấp. Đáng lo ngại là mức giá hiện tại đã xuống dưới ngưỡng hòa vốn của nhiều nhà vườn, đặc biệt là những vùng có năng suất thấp hoặc chi phí chăm sóc cao. Một điểm đáng lưu ý là dù nguồn cung không quá dồi dào, nhưng giá vẫn không thể phục hồi. Điều này cho thấy vấn đề cốt lõi không nằm ở cung, mà nằm ở cầu đang suy yếu mạnh. Diễn biến này phản ánh rõ trạng thái khi tắc nghẽn đầu ra, khi thị trường tiêu thụ không hấp thụ kịp sản lượng hiện có. Trong ngắn hạn, thị trường được dự báo sẽ tiếp tục dao động ở vùng giá thấp. Khả năng phục hồi nhanh là chưa cao nếu các yếu tố về xuất khẩu và sức mua không được cải thiện. Tuy nhiên, nếu tình hình thông quan được cải thiện và nhu cầu từ thị trường lớn quay trở lại, giá mít hoàn toàn có thể bước vào nhịp hồi phục kỹ thuật. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá mít Thái, thu mua tại vườn như sau. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo, tại thời điểm đăng video thôi, vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ, luôn đó bà con. Miền Tây. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Kem lớn, 5.000. Kem nhì, 3.000. Rớt lớn, 4.000. Rớt nhỏ, 3.000. Rớt ba, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Kem lớn, 5.000 đến 6.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt ba, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Long An. Kem lớn, 5.000 đến 6.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt ba, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Tiền Giang. Kem lớn, 6.000 đến 7.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt ba, 2.000 đến 3.000. Hàng chợ, 1.000. Nhận xét, giá giữa các tỉnh chênh lệch rất ít. Nhiều kho đã ngưng thu hoặc thu rất hạn chế, đặc biệt hàng chợ. Tại khu vực miền Đông, gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Kem lớn, 3.000. Kem nhì, 2.000. Rớt lớn, 2.000. Rớt nhỏ, 1.000. Hàng xô, 1.000 đến 2.000. Tại khu vực Tây Nguyên, gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Kem lớn, 3.000. Kem nhì, 2.000. Rớt lớn, 2.000. Rớt nhỏ, 1.000. Hàng xô, 1.000 đến 2.000. Nhận xét, giá rất thấp, gần như chạm đáy. Nhiều kho, vựa đã ngưng hoạt động. Phân loại trái không còn nhiều ý nghĩa vì chênh lệch giá quá thấp. Tiếp theo là giá mít Indo lá bầu, sáng ngày 15 tháng 4 năm 2026. Em xin cập nhật chi tiết giá mít Indo lá bầu, thường lái thu mua tại vườn như sau. Miền Tây. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Mít nhất, 14.000 đến 15.000. Mít nhì, 5.000 đến 6.000. Rớt lớn, 8.000. Rớt nhỏ, 5.000. Rớt ba, 2.000 đến 3.000. Hàng chợ, 3.000.
Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Mít nhất, 15.000 đến 16.000. Mít nhì, 6.000. Rớt lớn, 9.000. Rớt nhỏ, 6.000. Rớt 3, 3.000. Hàng chợ, 3.000. Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Long An. Mít nhất, 15.000 đến 16.000. Mít nhì, 6.000. Rớt lớn, 9.000. Rớt nhỏ, 6.000. Rớt 3, 3.000. Hàng chợ, 3.000. Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Tiền Giang. Mít nhất, 16.000 đến 17.000. Mít nhì, 7.000. Rớt lớn, 10.000. Rớt nhỏ, 7.000. Rớt 3, 3.000. Hàng chợ, 3.000. Hàng xô yếu, 1.000. Giá xô miền Tây, 6.000 đến 8.000. Tại khu vực miền Đông, gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Mít nhất, 13.000. Mít nhì, 3.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 2.000 đến 3.000. Nhận xét, giá thấp hơn miền Tây khoảng 3.000 đến 4.000. Tây Nguyên, gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Mít nhất, 13.000. Mít nhì, 3.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 2.000 đến 3.000. Giá thấp hơn miền Tây khoảng 3.000 đến 4.000. Quan sát diễn biến hiện tại cho thấy thị trường mít đang rơi vào trạng thái suy yếu rõ rệt, với mặt bằng giá duy trì ở vùng thấp và chưa xuất hiện tín hiệu phục hồi đáng tin cậy. Mít Thái hiện đã chạm ngưỡng giá thấp trong chu kỳ gần đây, khiến hiệu quả kinh tế của nhiều nhà vườn bị ảnh hưởng đáng kể, thậm chí không đảm bảo chi phí sản xuất. Trong khi đó, mít Indo lá bầu thể hiện khả năng giữ nhịp tốt hơn, tuy nhiên mức giá vẫn chưa đủ mạnh để tạo động lực cải thiện toàn thị trường. Diễn biến thu mua cũng phản ánh rõ sự thận trọng của hệ thống thương lái và doanh nghiệp. Thực tế ghi nhận, vào khung giờ trưa và đầu giờ chiều, nhiều điểm thu mua tạm ngưng giao dịch do đã đủ hàng hoặc hạn chế nhập thêm. Cùng với đó, sức tiêu thụ trên cả thị trường nội địa lẫn xuất khẩu đều ở mức thấp, khiến dòng chảy hàng hóa bị chậm lại đáng kể. Tổng thể, thị trường đang vận động trong giai đoạn tích lũy ở vùng đáy, với thời gian điều chỉnh kéo dài hơn dự kiến và chưa xuất hiện lực đẩy đủ mạnh để đảo chiều xu hướng. Các yếu tố nền tảng chi phối thị trường vẫn chưa có sự cải thiện rõ rệt, bao gồm tốc độ xuất khẩu còn chậm, sức mua yếu và áp lực tồn kho tại các kho vừa vẫn ở mức cao. Trong ngắn hạn, khả năng cao giá mít sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp quanh vùng thấp hiện tại, mang tính chất đi ngang hơn là phục hồi. Xu hướng sắp tới sẽ phụ thuộc rất lớn vào tín hiệu từ thị trường xuất khẩu, đặc biệt là mức độ cải thiện nhu cầu từ phía Trung Quốc. Chỉ khi lực cầu này được khơi thông và duy trì ổn định, thị trường mới có cơ sở hình thành một nhịp hồi phục rõ ràng và bền vững hơn. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường mỗi ngày và cập nhật nhanh nhất để bà con kịp thời nắm bắt. Kính chúc bà con một ngày làm vườn thuận lợi, giữ vững niềm tin và sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này để đón những tín hiệu tích cực hơn trong thời gian tới.